Nghe nói giữa mùa đông tuyết phủ khắp núi rừng, trong rừng sâu vẫn có thể tìm được nấm hầu thủ ngon. Hôm nay mình cùng bạn vào rừng thử vận may nhé. Vừa vào rừng đã phát hiện ít mộc nhĩ khô. Kích thước cũng không nhỏ đâu. Dưới lớp vỏ cây này cũng toàn là mộc nhĩ. Lấy luôn, bên này còn chút nữa. Loại mộc nhĩ có lớp lông mịn phía sau này gọi là mộc nhĩ lông. Khác với mộc nhĩ đen thường thấy, loại này ăn rất giòn. Trời ơi đã thật. Mau nhìn kìa, phía trước có 2 cây nấm hầu thủ khổng lồ, tươi rói hiện ra ngay trước mắt. Xem ra khu rừng này chưa có ai đi hái trước. Nấm hầu thủ to thế này mà chẳng ai đụng tới. Loại này được gió trời hong khô tự nhiên, mang về chỉ cần ngâm nước là có thể nấu canh ngay. Nhìn 2 cây này nè, to khủng khiếp, lấy luôn. Ây da, mau xem mình lại phát hiện ra gì đây. Từ xa đã thấy một cặp nấm bội bạch dương này rồi. Bình thường nhặt được 1-2 cây là cùng, chứ gặp nguyên một cây mọc kín thế này thì đúng là lần đầu tiên. Mình chỉ hái mấy cây mọc thấp thôi. Hôm nay lên núi không mang theo sào dài, mấy cây phía trên vừa không tới, đành để lần sau quay lại hái tiếp vậy. Loại này ăn vào giúp tăng cường hệ miễn dịch, có thể mang về phơi khô rồi hãm nước uống. Ồ, lại phát hiện thêm một cây nấm hầu thủ nhỏ nữa. Nấm hầu thủ thường thích mọc ở chỗ thân cây khô kiểu thế này. Kích thước cũng ổn áp, lấy luôn. Ở đây còn thêm một cây nữa, chỉ tiếc là mọc hơi cao. Vừa không đủ cao thì dùng cậy hỗ trợ, thêm một cây nữa về tay. Hôm nay đúng là có lộc ăn rồi. Nấm hầu thủ này mang về hầm gà thì ngon khỏi bàn. Nhìn cả đống nấm móng ngựa này nè, còn gọi là nấm móng cây, cũng được xem là một loại dược liệu. Ở đây còn phát hiện thêm ít nấm bồng ngọc. Loại này thì không ăn được, đều đã bị hỏng, nhưng mùa hè quay lại chắc chắn sẽ mọc đầy trở lại. Ở đây còn thêm 2 cây nấm hầu thủ nữa, tiếc là cao quá. Trời cũng sắp tối rồi, đến lúc xuống núi thôi. Mấy cây nấm hầu thủ hái được hôm nay, trước tiên ngâm nước cho mềm ra. Ngâm bằng nước lạnh mất khoảng 3 tiếng, trong quá trình phải thay nước một lần. Nấm hầu thủ có vị đắng tự nhiên, cần ngâm lâu mới loại bỏ được. Mỗi lần thay nước, phải bóp nhẹ cho nước bên trong nấm thoát ra, đến khi nước trong lại, sau đó cắt bỏ phần gốc là dùng được. Mấy cây nhỏ thì nấu canh chút cho biết vị, mấy cây to còn lại để dành hầm gà. Cả tô canh to này đúng là làm người ta mê mẩn luôn. Có người nói sau khi mưa xong, nấm trên núi sẽ mọc to và ngọc ú. Mình nóng lòng lên núi kiểm chứng ngay. Chạy xe lên núi cũng mất tầm 2 tiếng. Phát hiện được một cây nấm cam xám trong truyền thuyết. Loại này cực kỳ hiếm. Bạn nhìn kỹ viên của nó có vân sọc nè. Cây vàng óng này trông như cái ly vậy. Người ta còn gọi nó là nấm lo kèn. Còn đây là loại ruby bolit ăn rất ngon, nhưng dễ gặp độ xui lắm nha. Trời đất ơi, có cả một mảng lớn, nhặt không xuể luôn. Nhặt kiểu gì cũng không hết, nên người già nói cừu ăn vào cũng bị độc chết. Sờ vào thấy mềm, nhưng mùi thì hôi kinh khủng. Có độc mạnh, đừng dùng tay chạm vào nha. Đúng là cây sau còn khủng hơn cây trước. Cây nấm nâu mũ xám này cũng có độc. Còn đây là nấm trẹo, ăn được nhưng vị cũng bình thường thôi. Xuyên qua lớp rêu, mình phát hiện ra một con rãnh nước nhỏ, một nơi cực hợp để thả lỏng tâm hồn. Đây là thạch khôi hả ta? Nhìn giống một loại dược liệu đông y, nhưng mình không nhớ tên. Loại này nhìn thôi là được, đừng tham ăn nhà bạn. Đây là nấm chén cam, thường mọc thành cụm trên nền đất xáo trộn, đất sét. Mấy loại nấm dạng đĩa này không khuyến nghị ăn. Nấm mỡ hồng loang, thịt nấm dày, thích hợp dùng trong các món xào, hơi đắng, không ngon. Tự nhiên trời đổ mưa, nhưng cũng không cản được quyết tâm nhặt nấm của mình. Đây là một cây nấm đỏ bị mưa làm ướt. Nhìn màu thì chắc là nấm trẹo thật. Màu này nhạt hơn, người chỗ mình gọi là nấm xốp đỏ. Ăn vào dễ bị sặc và khó chịu. Ây da, nó mọc kín đáo quá trời luôn. Chỉ lòi đung cái đầu mà mình cũng phát hiện ra. Đây là nấm bò hầm vàng. Loại này non và ngon lắm, hàng tuyển luôn nha. Còn đây là nấm bò cam nức, vừa thơm vừa ngon. Nấm có trốn kỹ cỡ nào cũng không qua mắt mình được. Nhìn mọc ú, to bự ghê chưa. Mang về xào với thịt xông khói thì thơm nức luôn. Bên phải lại có thêm một cây nữa, chất lượng cũng xịn. Trời ơi, cây này chất lượng siêu ngon luôn. Loại nấm búp này bán được hơn từ 100.000 một cân đó nha. Nhìn vừa vàng vừa to, lại còn ngon nữa. Đúng là sướng hết nước chấm. Lại thêm một bé hàng tuyển nữa, nhìn non mơn mởn ghê. Haha, lại phát hiện thêm một cây nữa. Ngoài mình ra chắc chẳng ai nhìn ra nó luôn á. Đúng kiểu mèo mù vừa cả dán luôn đó. Lỡ mà đoán sai là có khi to đời nha. Lại thêm một cây hàng tuyển nữa, vừa đẹp mắt vừa chất lượng. Thích ghê, cây bên cạnh này cũng ổn áp. Vừa mới nhú lên thôi, chưa kịp già nữa. Gió xuân thổi không tắt nổi, lửa đồng cháy rồi lại mọc lên. Chỗ này 4 ngày nữa chắc lại có bất ngờ. Hôm nay mình chỉ nhặt tạm một ít thôi, cũng chưa được như mong đợi lắm. Thôi vài hôm nữa mình quay lại xem tiếp. Ta làm về nhà thôi. Đường xuống núi hơi dài, mình đi từ từ vậy. Nghe nói có người nhặt được 50 cân nấm hoàng kim trên núi. Nói thật là mình không tin lắm, nên lập tức mang đầu lên núi tìm thử. Chạy nhanh thì còn nấm, chậm là bị người khác hái mất. Cái này lộ liễu quá rồi nha. Một cụm vàng óng to đùng, đừng thấy nó xấu xí, chứ ăn vào thì thơm lắm.
Một cây đã nặng gần 1 cân. Ban đầu mình còn tưởng là nấm quý gì đó. Lại gần nhìn kỹ mà giật mình. Nấm cực độc, là nấm ruồi. Đây chính là nấm xốp đỏ nổi tiếng. Ăn loại này không nằm liệt đâu, mà là đau bụng chạy không kịp. Phát hiện nấm gan bò như trong truyện cổ tích, chỉ là hình dáng không được đẹp lắm. Xem ra mình không phải người đến đây đầu tiên. Có người còn đến sớm hơn, loại này người thường không dám chạm vào. Trên mỗi nấm có mấy đốm trắng nhỏ, đặc trưng điển hình của nấm độc. Ngẩng đầu lên thấy bầu trời xanh mướt. Dưới khe suối này chắc nhiều cá lắm. Phía trên còn có thác nước. Tắm ở đây chắc đã lắm. Thôi không nói nhiều, tiếp tục nhặt nấm. Loại nấm đỏ này giá rất cao. Hàng đẹp bán hơn 400.000 một cân. Trời ơi, đây là tùng nhung hả? Vỗ nhẹ cái là nát liền. Bạn cũng mong manh quá rồi đó. May mà không phải tùng nhung, loại nấm mọc trên gốc cây mục. Có mùi thơm đặc trưng của nấm. Thơm chưa chắc đã ăn được. Trong vòng 10 mét quanh đây đều có nấm. Nhìn hồng hồng dễ thương ghê. Nói thật với mọi người, loại này mình không biết tên. Quay góc này nhìn đẹp ghê. Trên cây lớn hay mọc loại nấm này. Cái này còn nhỏ, chưa trưởng thành, mà lớn lên cũng không ăn được, là nấm gà rừng. Thác nước này đẹp thật, còn hùng vĩ hơn cái lúc nãy. Nấm ruby bolit này nhìn là thích liền. Các bạn rồi coi như có duyên. Về nhà với mình nha, hơi già chút mình cũng không chê. Chất lượng như vậy là quá ổn. Mập mạp dễ thương. Cây to này đẹp thật sự. Xung quanh toàn rêu xanh bao phủ kín. Tin 50 phút cuối cùng cũng thấy. Mà còn là nguyên một nhà 4 cây, toàn nấm hoàng kim. Chất lượng tốt lại thêm một ổ nữa. Một ổ là mấy cây liền nên không lạ gì khi người ta nhặt được 50 cân. Nấm hoàng kim này chỉ cần thấy một cây, xung quanh sẽ còn rất nhiều. Loại này ăn ngon nhất là lúc chưa nở ong, rất non, cặp cây lẻ cũng không bỏ. 10 phút mà nhặt được từng này rồi. Nấm mọc khắp nơi. Phát hiện một cây nhỏ xíu. Nấm hoàng kim này dù xào hay nấu canh đều ngon hết. Thôi, nhặt đại một ít rồi về nhà. Đây là những bất ngờ mà mình gặp được trong năm 2025. Đầu xuân, cả ngọn núi tràn ngập hoa dại. Là lần đầu tiên mình thấy một nơi như bước ra từ truyện cổ tích. Rau dại cũng nhú lên giữa những bụi hoa dại, những lá cải xanh non mơn mởn. Rau Quảng Đông thoang thoảng mùi thơm, mầm non gái ngon tuyệt. Đinh lăng rừng với hương vị rất đặc biệt, rau giòn mát ăn rất đá miệng. Mỗi lần cúi xuống hái, đều mang theo cảm giác háo hức và mong chờ. Mỗi loại rau dại có một vị ngon riêng, khiến mình cảm nhận được mùa xuân một cách rõ ràng và cụ thể. Giữa khu rừng xanh mướt rợp bóng, những con suối trong veo mát lạnh len lỏi chảy qua. Trong khu rừng nguyên sinh cao vút, mình lần đầu nhìn thấy cảnh nấm gà rừng phủ đầy cả thân cây, từng cụm nấm mọc trên cây. Chỉ mới nhìn lần đầu đã thấy choáng ngợp, sao nấm lại có thể mọc nhiều đến vậy chứ? Hái đầy một giỏ lớn mà vẫn không chứa hết. Cảm giác như mở ra cánh cửa của một thế giới mới. Sau đó mình còn gặp cả cây mọc đầy nấm sò vàng. Vàng ươm một mảng luôn, thu hoạch được vừa bất ngờ vừa thấy đã đời, mà hương vị cũng ngon nữa. Mình cũng từng gặp cả một bãi nấm phủ kín mặt đất, khiến mình chẳng biết đặt chân xuống đâu. Mình loay hoay nhặt hơn 1 tiếng mới gom xong. Rồi còn bất ngờ được nếm thử nấm hầu thủ. Vị ngon đúng kiểu ngọt thanh, tôi không tưởng. Mình cũng trải nghiệm lần đầu trong đời đi hái linh chi. Hóa ra linh chi cũng không hiếm như lời đồn. Cả năm nay tụi mình băng qua hết ngọn núi này tới ngọn núi khác, mới biết nấm hương và nấm cốc lông, nấm gà rừng, nấm hầu thủ, nấm bào ngư muộn. Tuy 5 loại nấm này mọc vào những thời điểm khác nhau, nhưng mình đều nhặt được nguyên cả giỏ. Mình cũng gặp được rất nhiều loại nấm khác nhau, và mới hiểu ra rằng đa số nấm mỗi năm đều mọc ở đúng vị trí cố định. Một năm lang thang trong rừng núi, từ cảm giác lạ lẫm ban đầu đến niềm vui vỡ oa khi thu hoạch, vượt qua hết ngọn núi này đến ngọn núi khác, băng qua từng khe suối, thung lũng, biến những điều nghe kể thành trải nghiệm thật, và để lại rất nhiều khoảnh khắc tuyệt vời chưa từng có. Thời gian trôi nhanh như thoi đưa, chẳng mấy chốc, năm nay cũng đi đến cuối rồi, nhưng câu chuyện trong núi vẫn chưa kết thúc đâu. Chào đón mọi người năm 2026 tiếp tục theo dõi mình trên kênh YouTube này nha. Follow mình để tụi mình tiếp tục đi sâu vào núi rừng, khám phá những khung cảnh ít khi xuất hiện quanh ta, và trải nghiệm những niềm vui ẩn giấu trong núi sâu.